Bao năm bên nhau không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trầu. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây. Mà em hiền, bà em không khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em quay anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết nhường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau, quên hết bao muộn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương. Là em nói nghe nè, em thương anh lắm đó mình ơi. Cưới hồng, chốt nha, yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à. Đã là duyên thôi mình sẽ cái phận, bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được như anh nè. Lấy anh hôn chầu cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới, nào là rượu hồng, này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì, chồng ơi tới luôn, anh cứ chơi hết rồi. Xịn quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn, làng trên sông dưới vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Về là về bên anh, băng qua cánh đồng xanh. Đồng xa chấm chứa tình em, trọn một đời dành cho anh mới. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em quay anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau, quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương. Là em nói nghe nè, em thương anh lắm đó mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em quay anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau, quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương. Là em nói nghe nè, em thương anh lắm đó mình ơi. Sắc đôi mình là nhất, làng trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang, đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chi, một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo.
tài gái sắc, đôi mình là nhất, lạc trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang, đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi, 1, 2, 3 vô hết luôn. Kiều già ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay đồ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ giàu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều già ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó có anh lo. Của những bậc làm cha làm mẹ, và trong ngày vui ngày trọng đại hôm nay sẽ thật sự thiêng liêng và đầy đủ ý nghĩa hơn khi có sự hiện diện của các đấng sinh thành. Sau đây chúng tôi sẽ được trân trọng giới thiệu thành phần chủ hôn hai họ. Về phía họ nhà trai xin được trân trọng giới thiệu và kính mời quý ông Takahashi Esuhiko và bà Takahashi Kazue là song thân của chú rể Yoshihiro. Xin quý vị hãy dành một tràng pháo tay nồng nhiệt để cùng chào đón chủ hôn họ nhà trai lên ra mắt quý vị.
Về phía họ nhà gái, chúng tôi cũng xin được trân trọng giới thiệu và kính mời ông Quỳnh Văn Hết và bà Hoàng Nguyễn Thị Ngàn là song thân của cô dâu Kim Ngân, vinh dự là chủ hôn họ nhà gái. Xin quý vị hãy dành một tràng pháo tay nồng nhiệt để cùng chào đón chủ hôn họ nhà. Giờ đây, nhà gái hân hoan mừng rễ quý, nhà trai hớn hở đón dâu hiền. Hai bên cha mẹ sum vầy, anh đi làm rể, em về làm dâu. Kính thưa tất cả quý vị, và hôm nay ngày 24 tháng 6 năm 2023, nhân ngày 7 tháng 5 năm Quý Mão, là ngày lành tháng tốt, là ngày lễ thành hôn của chú rể điển trai Yoshihiro sẽ duyên cùng cô dâu xinh đẹp Kim Ngân. Thay mặt những người làm chương trình, Hoàng Long xin được gửi lời chúc hạnh phúc đến đôi tân lang và tân gia nhân được trăm năm tình viên mãn, bắt đầu nghĩa phu thê. Chúc cho chú rể Yoshihiro luôn vững tay chèo, lèo lái con thuyền tình yêu đi đến bến bờ hạnh phúc. Chúc cho cô dâu Kim Ngân luôn mãi mãi xinh đẹp, xứng đáng là người vợ hiền dâu thảo, cùng với chú rể gặt hái được nhiều thành công trong cuộc sống. Và một lần nữa cũng xin được gửi lời chúc đến tình thông gia mãi luôn ngày càng gắn kết. Kính thưa tất cả quý vị, và hôm nay được sự cho phép của chủ hôn, một lần nữa Hoàng Long cũng xin được nói lời cảm ơn chân thành sâu sắc đến tất cả quý vị khách quý đã tranh thủ thời gian quý báu đến đây dự lễ vu vi ngày thành hôn đẹp đôi của Yoshihiro cùng Kim Ngân. Trong lúc tiếp đón cũng như tiếp đại có điều chi sơ sót, kính mong quý vị hãy vì tình thương mến thương mà niệm tình bỏ qua cho. Một lần nữa xin cảm ơn quý vị rất nhiều, kính chúc tất cả quý vị khách quý được nhiều sức khỏe, hạnh phúc, thành đạt trong cuộc sống và đặc biệt có một bữa tiệc thật ngon miệng. Kính thưa tất cả quý vị, và để đáp tạ lại tấm chân tình của tất cả quý vị khách quý có mặt trong buổi lễ vu quy sáng hôm nay, ngay giờ này chủ hôn hai họ cùng cô dâu và chú rể, MC Hoàng Long sẽ đồng loạt cúi đầu để gọi là một lễ chào, đáp tạ lại tấm chân tình của tất cả quý vị khách quý có mặt trong buổi lễ vu quy sáng hôm nay. Và bây giờ lễ chào xin phép được bắt đầu. It felt like I knew that I always loved you. From the moment I heard your name, say for it to this way, we got that con your chung đời. Yêu anh ước muốn bấy giờ ngày đây rồi. Dù cho trái đất có vỡ đôi, anh vẫn đứng nơi đây thôi, vẫn mãi thôi để con. Till the day I die, I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something borrowed, something blue. I'll be waiting till I hear you say I do. Hãy lau khô giọt nước mắt, gạt hết đi lòng rối bời, để anh được thấy em chia tay nhé, mà khó khăn cùng đương đầu, một hạnh phúc giữ gìn cho nhau. Now everything was perfect, I knew this love was worth it. I'm a miracle in the making. Until this world stops turning, I'll still be here waiting, I'm waiting to make that. Của Yoshihiro thích duyên cùng Kim Ngân thì chủ hôn họ nhà trai được là quyết định do tù rồi mà nhắc là mình sẽ đây ở đây ta rất là tốt của cô đây cả sài cả sma nhưng mà cô sô cái nhà cả đi mất cả đặc sĩa Kim Ngân thì đã có sự ủng hộ từ một mắt do là cô đây cả sma Hôm nay là hôm mà mình có tôi cùng đi Nhật Bản から参りました。地理的基礎に変わりましてご挨拶を申し上げさせていただきます。まずは吉弘ですが、子供の時魚釣りに行くと自分からは自分が納得するまでは今度は暗くなるまで
入らないところがありました。また中学生の時はバレーボール部に所属しておりました。運動神経は良い方ではありませんでしたが、それでも何年かで続けていました。人より優れたところはございませんが、引退という大人に成長したと思います。またキムガンちゃんですが、若干20歳で誰もわからない日本にたった一人でやりつけたこと、ただただ感心しております。また来日当初は不安なことも多かったと思います。またお心配なされるご両親の気持ちを想像すると、胸が張りそうな思いです。またキムガンちゃんは日本に父のためベトナム料理を用意して私と妻を招待してくれました。見た目にはこんなにも可愛らしいのに、優しくて気配りのできる素敵な女性だと思います。また二人は結婚と同時に日本で家を買いました。その行動力のあるところも想像を超える素晴らしい女性だと思います。このような素敵なキムガンちゃんが息子の嫁になってくれたことに、親としてこれ以上幸せなことはないと感激いたしております。二人はこれから家族を築いていく中で、いろいろな困難があることでしょう。そんな時は日本は統一ではありますが、二人を私から学ばせて見守っていただけたら幸いです。本日はこのような立派なお祝いの時に、私どもは駆けつけること以外に何もお手伝いすることができず、大変申し訳ございません。不思議になりましたが、皆様のご健康とご繁栄をお祈り申し上げまして、ご挨拶と返させていただきます。本日はどうもありがとうございました。Kính thưa cả vị, và để hiểu rõ thêm về nội dung của những lời phát biểu của chú Hùng và nhà trai, thì sau đây MC Hoàng Đông xin mạo muội phiên dịch lại để tất cả các vị khán giả chúng ta cùng hiểu thêm được không ạ? Xin cảm ơn cô chú chị các bạn rất nhiều. Xin kính chào quý vị quan khách. Cảm ơn cô bác, anh chị em đã dành thời gian đến tham dự buổi lễ cưới ngày hôm nay. Tôi muốn bày tỏ lòng biết ơn chân thành đến các vị quan khách trong buổi lễ cưới hôm nay. Tôi tên là Takahashi Eitsu Hiko, là ba của chú rể. Tôi đến từ Nhật Bản cùng với vợ và con trai của tôi. Đại diện cho gia đình đàn trai, tôi xin gửi lời chào trân trọng nhất đến tất cả mọi người. Từ khi con trai tôi Yoshihiro là một đứa trẻ, tôi thường nhận đi câu cá, và cho đến tận trời tối không câu được cá thì hai cha con sẽ không về nhà. Khi con trai tôi bước vào trung học, nó đã tham gia câu lạc bộ bóng chuyền. Mặc dù nó không giỏi về các môn vận động, nhưng nó cũng đã cố gắng theo học hết 3 năm. So với người khác, con trai tôi tuy không giỏi, nhưng tôi thấy được sự trưởng thành và trở thành một người kiên nhẫn hơn. Còn đối với cô con dâu này, từ lúc 20 tuổi, con bé đã đến Nhật một mình. Từ những ngày đầu, chắc hẳn là có rất nhiều điều khó khăn đối với con bé. Cùng với cả sự lo lắng của cha mẹ từ quê nhà mà tôi không thể nào hình dung ra được. Cô con dâu này còn nấu những món ăn Việt Nam và mời vợ chồng tôi đến nhà chơi vào ngày của cha ở Nhật. Kim Ngân là một cô bé dễ thương, còn là một cô gái tốt bụng và chu đáo. Hai đứa cũng đã mua được một ngôi nhà tại Nhật Bản. Cùng lúc với việc đăng ký kết hôn ở Nhật, sức mạnh và nghị lực của cô gái nhỏ này thật sự ngoài sức tưởng tượng của tôi. Là một con dâu rất tuyệt vời, là người làm cha mẹ, tôi không còn gì hạnh phúc hơn khi con trai tôi cưới được một cô gái tốt như thế. Cả hai đứa sẽ còn gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống ở đất nước Nhật Bản xa xôi này, gia đình chúng tôi sẽ luôn yêu thương và theo dõi hai đứa.
Gia đình chúng tôi thật sự xin lỗi vì đã không thể giúp đỡ gì trong lễ cưới trang trọng và ý nghĩa như ngày hôm nay. Cuối cùng, tôi xin gửi lời chào, lời chúc sức khỏe và lời cảm ơn chân thành nhất đến tất cả các vị quan khách có mặt trong ngày hôm nay. Cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian đến tham dự lễ cưới của con của chúng tôi. Xin cảm ơn rất nhiều. Vâng, và một lần nữa thay mặt toàn bộ ekip thực hiện chương trình xin cảm ơn những lời phát biểu chân thành sâu sắc của chủ hôn họ nhà trai. Và cũng xin đáp lại tấm chân tình của chủ hôn họ nhà trai thì cô dâu Kim Ngân rất dễ thương cũng sẽ có vài lời phát biểu trong ngày vui hôm nay. Xin trân trọng kính mời. Vâng, và ngay sau đây cô dâu xinh đẹp Kim Ngân cũng như là chú rể điện trai đến từ xứ sở Quan Đào sẽ có vài lời phát biểu với ba mẹ cũng như tất cả các vị khách quý trong buổi lễ. Chị em đã có mặt trong buổi lễ cưới trang trọng của tụi con ngày hôm nay. Thì nhân buổi tiệc ngày hôm nay con cũng có một đôi lời gửi đến cha mẹ đứng sinh thành của mình. Con gửi cha mẹ kính yêu. Con cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lần thờ mẹ kính cha, cha trần chữ hiếu có là đạo con. Cảm ơn cha mẹ đã có tâm sinh thành và nuôi dưỡng để con có một hình hài như hiện tại. Cảm ơn cha mẹ đã luôn ở bên cạnh đứa con gái vụn về này. Con xin lỗi vì đã từng là một đứa bé thiếu ngoan, đã từng làm cho mẹ phải buồn lo. Con xin lỗi cha mẹ thật nhiều vì từng ngày con hưởng chị. Con đã không còn ở cạnh bên cha mẹ nữa, và đi học xa nhà, xa quê, xa cha mẹ của con. Khi mẹ ra sân bay có lẽ cũng là lần đầu tiên con nhìn thấy một giọt nước mắt của cha, nét mặt nhiều lo của mẹ. Những ngày đầu đặt chân đến một đất nước mới, xa nhà hơn 40 km là những chuỗi ngày con luôn nhớ về gia đình, nhớ về cha mẹ của con. Con vẫn nhớ những lần được mẹ nhắc đi chợ, được mẹ mua cho một ly sữa đậu nành hay một tô bánh canh, là những lần con ngủ về muộn đã phải bắt mẹ lấy con xe máy chở con đến trường. Con vẫn nhớ những đêm cùng mẹ ngồi canh ngoài nước mà nấu nước rau vườn, rồi cùng lấy than nướng từng chiếc bánh tráng bánh bầy. Con vẫn nhớ những ngày con chuẩn bị sang Nhật, một mình mẹ đã chuẩn bị tất cả mọi thứ cho con mang đi. Con nhớ những buổi kỷ niệm cùng cha là những buổi trưa hè cùng với cha có một giấc ngủ thật sâu mắt ở cái võng của sân nhà, là những đêm trời mưa to lắp tắp hay cha con vẫn gọi điện đi xôi ếch cắm câu, và là những lần cha hãnh diện chở con đi nhận những phần thưởng học sinh giỏi ngày tổng kết cuối năm, rồi chở con đi mai mấy bộ bà ba cũng là phần thưởng mà cha dành cho con. Con nhớ những bữa cơm ấm áp bên gia đình, những đêm cả nhà ngồi quay quần bên chiếc tivi nhỏ, là những kỷ niệm trên con xe máy cùng ba mẹ và anh chị về thăm quê ngoại. Còn nhiều lắm những kỷ niệm ngày bé mà con đã cùng trải qua cùng với cha mẹ và gia đình mình. Có thể sự ra đời của con không như mong muốn của cha mẹ, có thể cha mẹ từng có mong muốn một cậu con trai, có thể giọt nước mắt chờ đợi của con đã từng làm cho cha mẹ thất vọng. Nhưng từng ngày con biết nói, biết nghe và hiểu chuyện, con luôn cảm nhận được tình yêu thương rất rất nhiều của cha mẹ dành cho cô con gái út này. Cảm ơn cha mẹ đã sinh ra con, hay từng cảm ơn mà có lẽ con chưa bao giờ dám nói. Lấy chồng xa nhà nhưng con vẫn là đứa con gái nhỏ của cha mẹ. Con cảm thấy rất may mắn khi được là một thành viên của gia đình mình và con của cha mẹ sinh ra. Con không hứa sẽ trở thành hoàn hảo nhất, nhưng con hứa sẽ sống thật tốt, sẽ luôn là niềm hãnh diện của cha mẹ. Một lần nữa con thật sự xin lỗi cha mẹ, sau lễ cưới ngày hôm nay có lẽ con lại một lần nữa xa nhà và không biết là bao giờ sẽ trở lại. Nhưng dù ở bất cứ nơi đâu, con vẫn sẽ luôn nhớ về gia đình, nhớ về cha mẹ, nhớ về nơi mà mình đã sinh ra và lớn lên. Yêu cha mẹ rất nhiều, con gái của cha mẹ út ngọt. Nước mắt cả hết đi lòng dối bời, để anh được thấy em luôn mỉm cười và hãy luôn siết chặt tay nhé, mọi khó khăn cùng đương đầu, một hạnh phúc giữ gìn cho nhau. Now everything was perfect, I knew this love was worth it. Stops turning, I'll still be here waiting.
chờ em cuộc đời mãi sau. I do love you, yes I do love you. I'll be waiting till I hear you say I do. Cause I love you, love you. I'll be by your side till the day I die. I'll be waiting till I hear. Giờ máy giùm em cái ha. Rồi chờ một người, một hai ba. Rồi giờ máy giùm con nha. Rồi giờ máy giùm con cười lưới lên nha. Rồi một. Đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bói ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới, anh đón em về cách tình trăm năm. Đêm năm mới, ngài làm thơ, thương rồi nhớ mà có sao lòng thần thờ. Kêu là cưới trên dưới hai nhà làm xuôi, ngủ bia chơi láng chín tháng mười ngày có cục cưng nuôi. Sau có đức tơ hồng thì cũng không làm cho ta xa cách nhau. Em trong gạo, anh cắm câu, tính toán trong đầu, nhật quyết đón em về làm dâu. Đêm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bói ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới, anh đón em về cách tình trăm năm. Giang nhét sắp sân, không khí tăng hôn linh đình. Ai cũng xì xăm đôi mình, nhìn tụi nó tên bởi bên. Nhậu sáng đêm, rủ 5 lít bia, 50 lon. Đồng phòng ăn ai, lo cút lo cài, kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta, nai thành xuôi. Thêm thằng cu hay cô công chúa lấy kèn vui. Lo măng ăn, không là tiêu. Anh em chi cốt, đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bói ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới, anh đón em về cách tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ yêu đâu. Yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi găng lòng bạc hàn đầu. Em ơi em đừng lo, kề bên em luôn luôn có anh. Thề một câu luôn khi yêu là cười. Xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng lắm, coi bói ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về cách tình trăm năm.
sẽ không nhọc nhằn. Nhờ chung tình nghĩa trước sau, nhau nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, vì hạnh phúc nên ta chẳng mang. Vì một nhà vui lắm em ơi, một túp lều trên có rất yêu nhau. Thưa má thưa ba. Chúng tôi xin mời tất cả các chị phân buổi tiệc sáng hôm nay một lần nữa xin trân trọng kính mời. Và sau tiếng hát của mẹ của cô dâu sẽ là tiếng hát của chủ hôn họ nhà trai là ba của chú rể. Xin mời chuẩn bị.
bên bờ yên ngập câu hát câu hò này dành tặng em đó mình ơi.
năm tháng trôi qua, nhưng tình ta vẫn luôn bằng lòng thiên tha. Hai chữ phu thê mình cùng say đắm tới duyên ta kết vốn lòng. Đồng lúa đầu bông, nghe hương quanh tình thương dưới mái nhà. Con gái ngoan hiền bên mâm cơm chiều.